Xin chào, cuộc phiêu lưu tay trong tay của Lê và Dano hôm nay sẽ đến với làng nổi Tân Lập và chúng ta sẽ trải qua một ngày ở Tân Lập xem có gì vui không nhé. Đây là khung cảnh bình minh ở Tân Lập, nhìn từ khách sạn nhìn ra, rất là đẹp, thơ mộng và giống như là tràn ngập một cái sức sống cho ngày mới vậy. Đây là chiếc cầu đặc biệt, toàn bộ đều làm bằng cây và rất chắc chắn. Bất kể mình muốn đi đâu thì cũng đều đi qua cây cầu này, sẽ có xe điện vào đưa đón. Nghe các anh chị ở làng nổi nói thì đi vào mùa sen sẽ đẹp hơn, khi đó hoa trải dài trên mặt nước, rất là thơ mộng. Nhưng với Lê thì tự nhiên lúc nào cũng đẹp hết á, nhiều bông cũng đẹp mà ít bông cũng đẹp. Hiếm khi có thể thưởng thức được vẻ đẹp xanh ngát ngút ngàn như thế này. Nếu bạn quan tâm đến mùa sen thì hãy đi vào rằm tháng 4, rằm tháng 8 và rằm tháng 11. Đây là bí kíp học được ở Đồng Tháp 10 đó. Đẹp nhất trong 3 thời điểm này đó chính là rằm tháng 4. Sau một thời gian ngủ đông thì sen vươn lên và những lá sen non xanh mướt, những búp sen, hoa sen nở rộ ra rất là đẹp. Có thể nói thưởng thức bình minh, nghe chim hót, uống một ly cà phê vào buổi sáng là điều tuyệt vời nhất khi đặt khách sạn ở đây. Và bây giờ xin mời mọi người thưởng thức cảnh quay ở làng nổi Tân Lập và Lê sẽ trở lại với trải nghiệm kế tiếp. Nãy giờ mọi người không thấy Lê ở đâu đúng không? Lê đang ở trong cây cột khổng lồ này nè. Ngay giữa làng nổi Tân Lập thì có một khách sạn và khách sạn đó giúp cho chúng ta có thể thưởng thức trọn vẹn vẻ đẹp của rừng nguyên sinh. Cái người đang đứng hát véo von, selfie và bên cạnh là một mâm cà phê trà bá là Lê đó. Vì Dano không bao giờ uống cà phê và trà cho nên gọi cà phê gọi trà là một mình Lê gom hết luôn. Sau chuyến đi miền Tây này về, Lê học được mấy từ. Đó là trà bá, tức là to lớn. Nếu mà trà bá lửa là to nữa, lớn nữa. Và sau những cảnh quay đẹp thì chúng ta sẽ cảm ơn người đàn ông bảnh tỏn này. Đó chính là Dano, đang mặc áo màu đỏ ngồi trong chiếc lều đó. Đi miền Tây học thêm được một từ đó chính là bảnh tỏn, có nghĩa là đẹp trai. Và từ này Dano rất là thích. Ở đây có bến thuyền và lát nữa mình sẽ bơi xuồng ba lá ở đây. Và đây là những chiếc lều giống như là nhà hàng ven sông vậy đó. Bây giờ là buổi sáng sớm nên mọi người chưa có đến. Khoảng trưa trưa là đông khách lắm nha. Vào các ngày nghỉ lễ thì còn đông khách hơn. Và bây giờ anh bảnh tỏn ơi, đi bơi thuyền thôi. Yeah. Nếu nói về bơi thuyền thì mỗi nơi đều có nét đẹp đặc trưng và rất khác nhau. Nếu mà muốn soi bóng mình xuống dưới mặt nước, xem cả một hệ sinh thái ở phía dưới nước, đó chính là các con sông ở Ninh Bình. Nếu hỏi con sông nào xanh nhất, sạch nhất thì Lê sẽ nói đó chính là con sông Con ở Phong Nha, Quảng Bình. Con sông này được thiên nhiên ưu đãi, các dãy núi đá vôi đã giúp cho con sông này có một màu xanh rất là thiên thần. Nếu nói về sông mà có nhiều phù sa bồi đắp thì mình sẽ nhớ ngay đến sông Hàm Luông, Bến Tre. Sông Cần Thơ thì đẹp duyên dáng, ôm trọn vẻ đẹp của Ninh Kiều. Sông Mê Công ở Châu Đốc thì rất là trong xanh và rộng lớn. Nãy giờ mình chia sẻ về vài con sông mà mình đã đi qua. Du lịch Việt Nam đẹp, đa dạng và phong phú lắm. Bơi thuyền ở đây thì khá giống bơi thuyền bên Xẻo Quýt, nhưng mà không gian thì rộng lớn hơn. Nơi đây bảo tồn rừng nguyên sinh cho nên không có can thiệp nhiều. Và bơi thuyền ở đây mình có một cảm giác rất là thoải mái, thanh thản. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu hành trình đi bộ trong khu rừng nguyên sinh. Và nghe nói cung đường đi bộ này dài khoảng 5 km. Nếu du khách đến đây tham quan ban ngày thì nên đi sớm để trọn một ngày vui chơi, trải nghiệm ở đây. Ở các hồ sen này chụp ảnh rất là đẹp nha. Và cũng có thể câu cá, ở đây có cho thuê cần. Câu cá xong mình có thể mang cá đến nhà hàng và nhà hàng sẽ nấu những món ăn cho mình. Ngoài câu cá thì mình có thể bơi xuồng ba lá và đi xuồng lớn. Lúc đầu Lê tưởng là hai cái xuồng này đi một hướng như nhau. Nhưng mà sau khi bơi xuồng ba lá về thì mới biết là cung đường của xuồng ba lá thì khác so với cung đường của xuồng lớn.
cho nên là nếu có thời gian thì mình sẽ đến đây sớm để trải nghiệm cả hai dịch vụ này luôn. Bước ra cây cầu này, cảm giác của mình giống như là đang ở Đồng Tháp 10 vậy. Đây là bông hoa sen đầu tiên Dano hái tặng mình nè. Hương rất là thơm và thanh tao. Nhân đây thì mình cũng xin chia sẻ về sự khác biệt trong suy nghĩ của đàn ông và phụ nữ. Phụ nữ thích đàn ông sẽ tự tìm hiểu và tự bày tỏ. Họ cũng rất hay suy diễn về tình yêu và sự quan tâm. Ấy vậy cho nên những giai đoạn đầu khi mới hẹn hò, người phụ nữ sẽ suy nghĩ rằng ồ, anh ấy thật sự quan tâm mình, anh ấy chắc là yêu mình hay để ý mình đó, nên mới có những sự bày tỏ như vậy. Sự suy diễn này mang đến cho người phụ nữ những cảm xúc rất là phong phú, đa dạng và thường là hạnh phúc trong giai đoạn này. Tuy nhiên, sự suy diễn này có thể đưa cảm xúc của bạn đi rất là xa, đến mức bạn sẽ gặp ảo tưởng về tình yêu. Bạn nghĩ rằng anh ấy làm mọi thứ vì mình là quan trọng nhất đối với anh ấy. Điều này thường dẫn đến việc bạn yêu anh ấy nhiều hơn và kiểm soát anh ấy nhiều hơn. Trong tình cảm thì ai yêu ai nhiều hơn không quan trọng, nhưng hãy cẩn thận với việc bạn biến một chàng thợ săn trở thành một con mồi. Khi đó, thay vì anh ấy chinh phục theo đuổi bạn, anh ấy sẽ co lại, đề phòng và cảm thấy lo sợ khi gặp bạn. Trái lại với suy nghĩ của phụ nữ, suy nghĩ của đàn ông thường thích trực tiếp. Họ không thích vòng vo để đoán. Họ chỉ mong muốn là mình thích gì thì nói rõ ra. Vậy cái bông sen thì có liên quan gì đến chuyện này? Và đây là câu chuyện của Lê và Dano liên quan tới cái bông. Hồi mới quen nhau, Lê nói với Dano rằng Lê không thích hoa bó, vì chỉ vài ngày hoa sẽ héo tàn và rất là đáng thương. Nghe vậy thì hiểu đúng là vậy, cho nên Dano trồng cho Lê một hàng hoa hồng ở nhà. Và cho đến nay mới hái một bông hoa tặng Lê. Ở đây Lê không có nói là tất cả, mà khá nhiều phụ nữ và đàn ông đều trái ngược trong suy nghĩ như vậy. Và điều này cũng không phải là xấu, bởi vì đặc trưng của hormone và giới tính khác nhau sẽ biểu hiện những tính cách khác nhau. Sự khác biệt về tính cách đôi khi là sự bù trừ kết hợp hoàn hảo của tạo hóa. Không bay hót vang trong bình minh, chẳng cô đơn áo bốc xương hành trình. Từ lòng an mộng qua mi thò thư về gõ câu, tiếng giang ngút ngang như mộng tâm thẳm lối vàng. Thương em đôi áo đơn sơ bà ba, trên lưng nâu nước lá nâu mặn mà. Hồ cây lúa gốc tươi trong đồi phụ ra, đẹp như tháp người quên đời tạo sân vui cười. Bạn thấy đó, sự kết hợp giữa một người thích nói hay hát mặc dù hát không hay, và một người thích im lặng mỉm cười khi nhìn thấy người kia vui. Vẫn ổn phải không nào? Về cung đường đi bộ thì theo Lê là đẹp và an lành. Nếu như bạn thích yên tĩnh thì nên đi vào những ngày trong tuần, tránh cuối tuần và những ngày lễ Tết. Bạn sẽ cảm nhận được cái sự trọn vẹn của sự yên tĩnh nơi đây. Mặt khác, nếu như bạn muốn đến đây và trải nghiệm một đêm ở làng nổi Tân Lập thì theo kinh nghiệm của Lê, mình nên đến sớm, khoảng 2 giờ chiều. Mình sẽ có được trọn vẹn của một buổi chiều hoàng hôn ở làng nổi Tân Lập. Ngoài ra, nếu đã đến đây thì nên thưởng thức những món dân dã đặc trưng ở nơi đây, như là lẩu cá, lẩu lương, những món đặc trưng trong menu đó. Mình thấy ở trong khu vực nhà hàng thì có rất nhiều món ngon, đẹp mắt nữa. Lê thấy lẩu bông súng ở trong nhà hàng rất là đẹp, nhưng do Lê dẫn Dano đi thưởng thức ẩm thực đường phố và dẫn đến là bác sĩ khuyên cẩn thận việc ăn uống trong vòng 2-3 ngày. Một mình mà thưởng thức thì không có vui. Vì vậy hẹn làng nổi Tân Lập vào lần sau, mình sẽ đến đây ăn ngon bá cháy bò chét luôn. Bạn Lê đang thực hành tiếng miền Tây đó. Có ai người miền Tây thì chỉ cho Lê và Dano thêm một ít vốn liếng nha. Khi Lê và Dano ra đến cái chỗ đẹp này nè, có ao sen rộng bát ngát luôn, thì trời cũng mưa xuống và mưa lâm râm rã rít thôi, nhưng mà cũng không có chụp được nhiều hình ảnh ở đây. Bây giờ thì đổi tay, bạn Lê sẽ cầm máy và Dano sẽ tạo dáng. Hãy cùng xem người mẫu Dano nha. Yes, I see floated. Bạn thấy không, khi ít anh đi trước vẫn ngoái lại dòm dòm coi thử ít em có theo đằng sau không, hay là mãi chơi ở chỗ nào đó. I see it there. Tóm lại thì mỗi địa điểm đều có vẻ đẹp riêng. Ở làng nổi Tân Lập thì có một chút vẻ đẹp của Đồng Tháp 10, vẻ đẹp của Xẻo Quýt, Tràm Chim. Nếu như có dịp thì hãy tham quan mỗi địa điểm, vì mỗi địa điểm đều có nét đặc trưng và cảm giác riêng. Nếu không thì hãy đến làng nổi Tân Lập, ở đây cũng có rất nhiều điểm phong phú chung. Bây giờ trời mưa rồi, ít anh và ít em sẽ về nhà thôi. Cảm ơn đã xem video của Lê.
Nếu thích hãy bấm like, chia sẻ, đăng ký để xem video kế tiếp. Bye bye!